So this step shouldn't take no more than 10 minutes, from assessing to putting the tourniquet on to checking to make sure. Quan trọng thì chế tạo ra. Quy trình này không nên quá 10 phút nữa. So he's done all life-saving interventions for this patient. Now he's moving on to his next patient. Và chúng ta can thiệp cái quá trình này trước khi đến cái bước tiếp theo. So, because those are the only two life-saving interventions, is making sure that they have an airway and making sure that we stop all the bleeding, the major bleeding. Chúng ta cần chắc chắn là cái khai thông đường thở và máu ngừng huyết. So now we would try to get to the transport phase of our SALT algorithm, and we would start moving our patients to our cache collection point. Chúng ta sẽ sau đó đưa bệnh nhân tới cái điểm tập test. Lay back down. He's good. So once we get him to our casualty collection point, remember we're going to have our casualty collection point set up, and we're going to have somebody taking all the names and stuff and organizing our patients and putting their color code on them. Và khi mà chúng ta vận chuyển bệnh nhân đến điểm tập kết thì chúng ta đầu tiên là sẽ ghi nhận tên tuổi bệnh nhân và sau đó sẽ đưa bệnh nhân tới cái đội và sẽ gắn màu cho bệnh nhân. So once they're in that casualty collection point is where we start providing further treatment for them. Và một khi đưa bệnh nhân tới điểm tập kết rồi thì chúng ta sẽ xử trí xa hơn, xử trí nhiều hơn đối với bệnh nhân đó. So some of the things we carry on us, and I'll go over all that, some of the stuff that we carry. But the first thing we would want to do to this patient once we got him into our casualty collection point is reassess any interventions that we have already done. So any treatments we have already done, we want to reassess those. Và một khi chúng ta tới điểm tập kết đó thì cái điều đầu tiên chúng ta cần làm là đánh giá lại bệnh nhân. So in our aid bags, we carry stuff for our massive hemorrhage, airway, breathing, circulation, and hypothermia. Và trong túi này thì chúng ta có 5 dụng cụ, tức là một là cái dụng cụ để chống mất máu, cái thứ hai là để khai thông đường thở, cái thứ ba là tuần hoàn, cái thứ tư là kiểm tra. Cái thứ hai là kiểm tra nhịp thở theo quy trình ABC của mình, và cái thứ ba là kiểm tra tuần hoàn. So some of our kits are color coded. Và một cái test, và một cái test là để chúng ta kiểm tra đường máu, để xem tụi này có hai đường máu. So my blue handles is always my airway. Cái thứ như vậy là có 5 cái. Đầu tiên là chúng ta sẽ kiểm tra cái mất máu, cái thứ hai là kiểm tra đường thở, thứ ba kiểm tra nhịp thở, thứ tư kiểm tra tuần hoàn, và thứ năm là kiểm tra xem thử nhiệt độ bệnh nhân, xem bệnh nhân có bị giảm thân nhiệt hay không, chứ không phải là đường máu. So for my airway, we carry nasopharyngeal airways. So once we open their airway, we can keep it maintained. Và đây là cái ống đặt trong mũi nasal để khai thông đường thở. You can pass it around. Có thể chuyên dụng nhà bên không biết được. There is. Họ nói là mình có thể kiểm tra dịch quá hơn. Dạ, thì là sẽ Yes, these are in the nose. So you have the nose and then the oral. So Có hai loại, một cái màu vàng, quý vị có thể thấy trên tay đây là đặt vô mũi, còn cái này là cái gì? so you'd put it. So you would insert this is made for the right nostril because the bevel faces the septum of the nose. Cái này được thiết kế để đặt vào cái bên mũi phải. I prefer to carry the nasopharyngeal. I usually don't carry the oropharyngeals. Thường thì tôi thích xài cái màu vàng này hơn. And the reason why is because a patient who still has a gag reflex can take a nasopharyngeal, but they cannot take an oropharyngeal. Bởi vì một số bệnh nhân có tình trạng là dạ dày á thì nên sử dụng cái đặt mũi hơn nè. So the nasopharyngeal will keep his airway open without gagging if he has a gag reflex. Như tôi đã nói thì cái mũi cái ống trong mũi nó sẽ giúp cho những bệnh nhân mà có vấn đề Quay cho. Mày cái đấy cho. So some of the other things we carry on us for airway is we have a criciotomy kit. So we cut their throat if we can't if they have any type of facial trauma or burns to the face, we would actually cut their throat and put a tube down their throat. Một
một số dụng cụ để phẫu thuật tại chỗ, ví dụ như có nghĩa là cái này là để mở chỉ còn trong trường hợp này mà bệnh nhân chấn thương mặt vẫn thể ra vào có miệng hoặc bệnh nhân bị bỏng miệng thử không thể chỉ cần không mùi hoặc miệng thì lúc này họ sẽ khai chỉ còn trực tiếp. Yep, trach. This is like for emergency situations. We also carry intubation tools, like the ET tubes and the laryngoscopes. đây là những cái dùng để mang theo khi mà cấp cứu khẩn cấp, và chúng ta cần mang theo những cái ống ET, ống đặt nội khí quản và cái đèn soi thanh quản nữa. Yeah, pass it around. Tôi cầm tầm So that's my airway. So that would be my airway stuff for getting his airway open. Oh, I also have. Let's go to breathing. So for breathing, we carry these nifty little. We carry these nifty little ambu bags, so I can hook this up to the end of my crike, and I can breathe for my patient. Có nghĩa là cái bóng này chúng ta có thể bỏ qua, cái phân khí quản chúng ta là cái không có thể bỏ qua, với không biến thì chúng ta có thể như thế này. So I'll pass this around as well. Và tôi sẽ cho các bạn truyền nhau cái ống ambu này để xem thêm là So also under breathing, I'm gonna open my patient's chest up, and I'm gonna assess his breathing rate to see if both sides of his chest are rising up and down. chúng ta sẽ đánh giá cái ngực của nạn nhân có nhô lên và hạ xuống đều ở hai bên hay không khi mà chúng ta có ống ambu đó. So if I put a nasopharyngeal airway in him, I'm actually, after everything I do, I reassess. So say I put an NPA in my patient, I put in his nose, I'm going to reassess my patient's airway, and I'm going to look for rise and fall of both sides of the chest. Và mọi bước làm thì tôi đều đánh giá lại cái nhịp thở của nạn nhân nhìn bằng cách nhìn cái lồng ngực từ khi mà tôi đặt cái ống không mũi vào. Dạ, có nghĩa em xin hỏi lại là khi hồi lên cái áo mũ sẽ nhìn khi nào bệnh nhân như vậy chúng ta cũng phải trở về áo phông và chúng ta sẽ quan sát từ của bệnh nhân, chúng ta sẽ quan sát cả hai bên, đồng thời chúng ta cũng nghe được biểu biểu để kiểm tra cái nhịp thở của bệnh nhân cũng như chúng ta hai cấp chỗ của đây về. So I'm looking for the rise and fall, I'm listening for his breath, and I'm feeling for it on my cheek. Chúng tôi là làm ba cách, thứ nhất là nhìn, thứ hai là nghe và thứ ba là cảm nhận nhịp thở của bệnh nhân và má. So at this time I'd be inspecting the chest, making sure he don't have like any penetrating trauma to the chest. Ta sẽ đánh giá cái lồng ngực của nạn nhân để phòng ngừa những cái tình trạng chấn thương nhịp thở hoặc là những cái tình trạng mà khó vật thể xuyên qua. So if he has any penetrating trauma to the chest, we have these nifty little chest seals that we would seal any holes on the chest with. Nếu mà có tình trạng chấn thương nhịp thở thì tôi có cái miếng băng dán này là băng dán ngực để dán kín lại cái lỗ hổng ở trên thành ngực. So these are all the same thing, they're just a different brand. Hai cái này đều là cùng một công dụng, chỉ là khác cái hãng thôi. So the cool thing about some of them is they come with 2 to a bag, some of them only come 1 to a bag. Có mỗi cái, bởi vì nó là khác hãng nhau thì nên là cái cách mà nó có cũng khác nhau. Ví dụ như là một cái túi này có thể có 2 cái. So I'll pass these around so they can look at it. So what I'm going to do is if I see any type of penetrating wounds from the neck to the belly button, so from the neck to the navel, if I see any holes on his chest, anywhere, I'm going to apply one of these. I'm just going to peel it off. Tôi sẽ nhìn một lượt toàn thể từ phần ngực tới phần trên bụng, trên lưng của nạn nhân. Nếu có vết thương mở nào thì tôi sẽ dán cái miếng dán này lên. And I'm going to seal that hole out so no more air goes inside that hole, which will cause a tension pneumothorax. Và tôi sẽ dán cái miếng dán này để phòng ngừa cái tình trạng mà càng khí lồng ngực do áp lực. Yeah, so I would do it on his bare skin. I wouldn't put it on his clothes. I would actually cut his shirt off and I'd put it over his skin. Khi mà tiến hành làm cái việc này thì mình sẽ cởi bỏ đồ nạn nhân và dán lên trên cái phần da của nạn nhân, chứ không phải là trên quần áo.
They can pass those around. Cái này bị giảm đăng ký còn bị thứ thờ quyền lực So cái này tiền lắm đấy. Cũng nói với các thầy cô thế này, các bác sĩ thế này, cái này là rất là hiện đại và khác Việt Nam thế này. Khi chúng ta học lý thuyết từ xưa đến giờ là khi có vết thương thở thì sẽ nó cái xẹp phổi khi mà thì ở mình á ta dùng một cái nút gọi là nút Việt Nam, tức là dùng một cái núi, một cái bắp phải, sau tôi uống phụ quanh một cái nút giống như nút chai á, rồi có một cái chân gạt nó phủ ra khỏi được vào, rồi bên ngoài đó người ta quăng một cái băng ép cho khỏi để có cái hô hấp tại ngược. Vì vậy cho nên là rất là bất tiện và có nhiều cái mình biết là nó thuộc đó luôn mà mình không thể biết được. Ở đây rất hiện đại là ta dùng cái này ta áp vô là xong là viết thành ngược thở thành chữ kín. Đây rất hiện đại và đây là cái vấn đề chúng ta phải học. We don't have anti-mortem equipment like this in the past, and nowadays we also use Burton Giúp đẹp à? Burton D3, yeah, to DEVAC, Burton D5. So alright. Có thể tả vô tả chi tiết hơn. gì đó So in Vietnam we use Cái này là cái nút điều này còn nhét vô, ở ngoài đó có cái chân là khỏi trục đẩy vô và trục ép lại. So we do not put gauze on. So I'm gonna go over a couple things here. Yes. Okay. So we don't put this on the chest. Because I'm gonna tell you why. Because if he has a hole like this big in his chest, and if I was to start putting this in his chest, that's bad because I'm gonna start filling up that chest cavity with gauze. So anytime you start pushing stuff in the chest, it's just an open cavity, and it's just gonna fill up the lungs, and it won't allow the lungs to inflate. Mình không có dùng gạt để ghép vào cái bên đường ở cái anh này tại vì nó không có vị trí nó đổ mà chỉ là cảm giác nhẹ gò vào thôi. Okay. Yeah. So. Yeah. Show us. Đây là một cái nút tròn. Ví dụ đây là hồi trước á, ở Việt Nam thường làm như này. Cô nói cái này là hiện đại hơn. Yeah, he described what we are doing in Vietnam in the past. Nhưng Việt Nam không có cái dụng cụ này, đúng không? Because we don't have this, so we do that. Tại vì trước đây ở các cái địa phương mà nghèo á, ta không có cái dụng cụ này. Họ dùng một cái phương tiện giống như là một cái đây là một cái đổ. So this is the whole communication. We use something like this. Cái này cho nó ví dụ là cái này là phần nước trước là mềm một chút, cái này ghép vô nhưng mà đây nó có một cái chân đế gọi là có nước vào. So the material in the Vietnam we have a base to make sure it's not put into the lung. Yeah, because we have a base here. Xong phải dùng cái băng ghép. Nhưng ở đây nó bất tiện hơn, nó chậm hơn. Nhưng mà điều kiện thực tế Việt Nam là thường làm cái này. And then we use a compressor to curve the chest. Compressor around it. Okay. So the thing with that is air still can go into the lung. So Đồng ý. Cái này vẫn tốt hơn cái này.
He's a your he's just he's Okay, so I'm gonna show you a couple other techniques you can use. We have what this is the same thing as that right there, but it has petroleum in it. If you feel it, it's like yeah. So the thing with this is, it's real. So we would use that. We can. Cái này nó có thể làm cái này được, nhưng mà các thầy cô thấy đây này, ông Hoàng cây này thấy là không làm trong giảng người ta đi để người ta giảng, ông phải ghi ra đã, ông hướng dẫn. And the reason we use Cái này là có cái lúc thì người ta nói mình làm như thế là được, nhưng mà nếu để khô á thì không khí này sẽ vào, cho nên là cái gạt cái vaseline này bọc xung quanh cái nút của ta nó nhét vào thì không khí nó không vào. Các thầy cô như vậy thì đây mới là điều kiện Việt Nam, chứ còn lấy cái miếng đồng dầu đó nhỏ mà áp vô điện không có mua được. Ngay cả đây cũng có mua tiền mà đúng không? Còn bên đây tôi muốn hết sự kiện đầu tiên đó. Nhưng mà mình làm thì nhớ thấy cái bạc ra rồi để đắp cái nút của ta. Thấy chưa? So one of the things we use this for is, say if he had like a piece of metal sticking out of his chest from like an equipment, like he was at a work site and he fell on a piece of metal and it stuck, we would use this to wrap around the metal. Và một cái công dụng khác của cái miếng cò này là khi mà mình có một chấn thương nào mà kim loại, ví dụ như dao đâm hay là cái miếng kim loại nào đó mà nó sẽ quấn cái miếng này xung quanh cái vết thương đó, xung quanh cái vật đó. Because what we're trying to do is we're trying to create a seal so air does not go into the lung. Cũng cùng cái mục đích như hồi nãy, tức là mình quấn quanh cái mảnh kim loại đó để ngăn khí đi vào cái vết thương. So other things you can use if you don't have that stuff, you can just use plastic. Nếu mà chúng ta không có sẵn cái này để đường đó thì chúng ta có thể dùng bất kỳ cái miếng ni lông nào cũng được. So we just call it. We'll just put a piece of plastic over it. Chúng ta sẽ đặt cái miếng ni lông trên cái vết thương và dùng băng dính lại. And we'll just tape it down. Cái này thực tế dùng được. Dán thành hình vuông. Gì là lên Dán thành hình vuông. Nếu mà dán như này thì phí vào rồi. I'm not worried about sterile or not. I'm not worried about sterile. Tôi không có quan tâm tới cái vấn đề vô trùng hay là không. Yeah, I'm not worried about infection right now because whenever we get him to a higher level of care, they'll give him antibiotics. Tôi không có quan tâm cái vấn đề là vô trùng hay không, bởi vì khi mà như chuyển lên cái cao hơn thì người ta sẽ cho mình được uống thuốc kháng sinh. So I would put a plastic over it, and then I can wrap the plastic with the ACE wrap so it stays in place. Tôi sẽ đặt cái ni lông trên ngực bệnh nhân và điều đó sẽ giúp ổn định cái vết thương của mình. Then I'll wrap it, but I'd wrap his chest. But I don't want to stick anything inside that because that chest cavity can hold a lot of gauze. Trực tiếp luôn. It get gauze. I can put a lot of gauze inside that hole if I start packing it. I don't want to pack it down. Tôi không có muốn bao nó lại bởi cái gạt, bởi vì không muốn vết thương Mình trực tiếp có bụng ta gạt. có sao? So if he has a hole in his chest, and his lung is penetrated, that air from the lung is going to leak outside into the pleural space. Khi mà có cái vết thương và tôi sợ là cái khí nó sẽ tràn vào cái màng phổi của bệnh nhân. So what are we looking for when we start noticing that air is leaking out of the lung? What will happen? Và điều gì có thể xảy ra khi mà ta thấy cái hiện tượng tràn khí màng phổi? We call it a tension pneumothorax. Chúng tôi gọi đó là tràn khí màng phổi dưới áp lực. It's where the air builds up between in the chest wall and the lung, and it starts putting pressure on the lung, so the lung don't inflate anymore. Tức là khi đó thì cái khí nó đã tràn
cái thành ngực và cái phổi của mình không có khả năng mà phồng lên được. So some of the signs for that is the patient will start having difficulty breathing. Một số dấu hiệu cho thấy đang có cái việc tràn khí đó là bệnh nhân khó thở. You'll see that the side of his chest that's injured will stop moving up and down. Và một bên ngực đó, cái bên ngực có vết thương sẽ không có mà nhô lên và chạy xuống nữa. So he'll have unilateral rise and fall of the chest. So this side will move up and down, and this side won't be moving up and down. Tức là có sự không đồng đều trong cái việc cái thành ngực nhô lên sẽ xuống. Bên đây thì vẫn bình thường, còn bên kia thì không có đều. You'll also see jugular vein distension on the side of the injury. So this vein in his neck will start bulging out. The vein. It'll bulge. No. So the side of the injury, his vein in his neck will start bulging out. It'll get bigger. You'll see it. Tức là cái bên mà cổ cái bên bị thương á, nó sẽ phình lên, to lên. So these are signs of what we call a tension pneumothorax. Đó là những cái dấu hiệu chúng tôi đó gọi là tràn khí màng phổi áp lực. So how do you treat a tension pneumothorax? Vậy thì ở đây mình chữa trị cái tràn khí màng phổi In Vietnam. thế nào? Ở tại Việt Nam này. How do we treat that? Mình chữa trị như thế nào với cái tình trạng này? Có thể mình lấy cái kim đường kính lớn tiếp để giảm luôn. Use a needle decompression. Yeah, I got it. Yes. So we carry needles. These are decompression needles. 14 gauge catheter, 3¼ inch needle. 14 gauge, 3 inches, 3¼ inches. Kim thì tính 94. So these come pre-made for us. I'll pass them around. These are actually made for chest needle decompression. But if you don't have that, you can just use a regular catheter. This is just a regular catheter. Kim sắt đây dùng kim luồn. Kim luồn giống như kim luồn mình có kim lớn thì Nếu mình mà lấy chúng kim ta luồn. có cái kim để mà chọn cái gì nó qua để giảm áp thì chúng ta có thể dùng một cái cá thực tế như thế này. So he mentioned it. Ask him where does he put it in at? Mấy em chụp mấy Ask cái him này where does he lại. insert the needle at? Là Tell him to come show us. ê Ask him to come show us where he would insert the needle. Ask him, show us where you would insert the needle. rút cái ấy ra, rút cái nòng ra. Rút ra như cái kim luồn. Yeah, where do you do the chest needle lead? The second it has come. Chỗ khai gấp. We want you to show everybody. Show everybody. Oh, you see. Đây thì list răng này. List răng này. You want to take your shirt off? Take your shirt off. Take your shirt off. So take your shirt off. Mở đấy mở. Điểm giải phẫu ông nói gì giờ nha, điểm list răng của xương nước nó có độ nhô, nó cái góc vậy này rồi xong rồi nó kéo ra dây sừng hai, ông đâm ngay trên đường trung đồ xuống. Ok vậy phải không? Ông đâm a big jaw gì clavicle. So yeah. So I find my clavicle. So I'll find my clavicle. It's right here. That right underneath my clavicle is the first intercostal space. So I'll find the next rib, and right below that next rib, that's the second intercostal space right there. So now what I want to do is I want to locate where his nipple is.
So once I locate my nipple, I don't want to go. Sorry, có nghĩa là từ cái nấm vú á trở lên các cái đường các kiểu nấm vú và một đường ra khỏi giang xương thứ hai. Nó muốn thì có thể nó di động nó không có cố định được. Nếu mà được trùng đòn thì nó tiện hơn. It does on women. Với nhiều khi cái ngực người ta bị biến dạng mà mình không xác định ra. Em nói xương ức cấu trúc đây là Cố định. Đây là đỉnh xương ức, ở đây có cái gốc, cái điểm này là điểm disc franc. Disc franc là điểm giao đổi. Ở đây xương đòn đây được xương đòn từ đây kéo là xuống, ok ra đây không thể lấy hút trong cái to cái nhỏ. Nó cái giữa mình xương đòn đây này, xương đòn mình đổ đây. Okay, this is the points of this front point in the ankle of the senior and this is in the middle of the ankle. Correct. Tức là điểm disc franc là tương ứng chỗ bám của đầu của cái xương số 2. Hiểu không? Kéo về nào ra. Correct. Correct. For females, I just use that for females. But on males, I always make sure I just identify the nipple and I go outside of the nipple. I look to the outside. Nhưng mà mình sẽ áp dụng như thế, như vậy là nó có thể áp dụng như cách của họ. Nghĩa là sau khi xác định nấm vú và giang xương hai còn đi ra bên cạnh nói thôi. All right. So insert the needle in until I either hear or feel like the air coming out the end, and then I insert it like another centimeter, and then I'll cath the needle in. Khi mà tôi chọn cái kim vào và tôi cảm thấy có lượng khí từ ra và vào thì tôi sẽ Chọc luôn à. So once I identify it, I'll insert the needle. tôi bắt đầu đưa kim vào. And whenever you do this, you'll actually feel it pop through the lung cavity. You'll feel it. It pops through the lung cavity. Có nghĩa là chúng ta sẽ cảm thấy lực khi nó bầm một cái quá cái là thanh của mang phổi khi nào cũng vậy thì chúng ta làm chẳng có cái gì nó bị bầm cái lần bố cái mang phổi. You'll feel it because it'll be difficult to push it in at first, and as soon as you get through that into the lung cavity, it'll slide right in. Có nghĩa là cái đâu chúng ta thấy hơi khó vào nhưng mà khi vào xong cái là ta thấy hụt vào nó thấy dễ hơn cũng như chúng ta thấy thăm cái này đây. So we'll say this is the hole. So it's in there. This is right there. So as soon as I feel it go in, I'm just going to insert it just like a centimeter. And then I'm just going to take the needle and I'm just going to slide the catheter in. Slide the catheter all the way down to the hub. So I'm going to slide it all the way down to the skin. It'll be sitting on the skin with the needle out. Yeah, this will be right here. It goes all the way down to this. Not the needle though. As soon as the needle breaks through, once I feel the needle break through, I'll How did he the needle? How did the needle? So once I break through the cavity, I'll feel it break through the cavity. Once it breaks through, push back. I'll insert like that. I won't push the needle all the way in. I'll just feed the catheter in. So I'll push and pull. Chỉ đưa thì được một kiếm vào thôi, không ra. It goes all the way in. Là cái đường chừng đường đó. Tức là em làm cái việc này Nếu nở máu nó vô không đó. Như chị công giúp đây. Nếu nở máu. bây giờ kim này rất dài đúng không? Kim rất là dài. Cho nên là hướng dẫn cho mọi người là tới bao nhiêu phân thì qua một bộ phận, vì có những người ta chuyên nghiệp
có những cái người ta chưa nghiệm ta cảm nhận được là đó là qua con mặt phổi, rồi tới qua mặt phổi rồi tới con mặt phổi. Còn có nhiều người cấp cứu ta không biết là tới đâu, do vậy thì khi mà chạm vào thì nó sâu bao nhiêu phân để nó trụng nó luôn. Và khi bao nhiêu phân đó thì ok thì mình có kiểm tra cái này này, có khí lên mình biết này, thì làm sao phát hiện là nó có khí lên này, nó không phải giải thích cho mọi người biết. Đồng thời khi mà rút cái này ra thì đẩy này xuống, tức là cái này nó không có tù, đẩy xuống được nó mềm, nó trúng vô phổi thì nó quẹo đi cũng được, phía sâu quá nó quẹo đi cũng được, không phải tương ứng đâu, ok không sao. Mục đích là rút cái cây này ra khỏi bị trùng tổn vô phổi tiếp tục, chứ không phải là nó để đây mà cứ đâm vô tới đây từ lúc cát tới này là coi chừng nó chảy máu tiếp ở trong cái động mạch phổi, hay là tức tiểu động mạch phổi, tức là mấy cái tuần hoàn, mấy cái phê nang vươn ra cái từ phế quản nó sẽ làm một chút chảy máu. Vậy thì bây giờ tới đâu cho mọi người cộng đồng nó biết, bao nhiêu sau tới đâu rút ra là sao phát hiện mấy khí cái rồi. vụ đấy mà cộng đồng làm bán nhau So, How you know have air? so there's a couple things. One, the end of this thing will mist up. You'll see mist in it. You'll see mist, like cái humidity. hơi mờ, hơi hơi mờ xung quanh cái này nè. giống như mình bình thường mình thấy máu ra nó để trúng tận mạch. Còn đây là đây là thấy hơi Cái khí của bạn mình nữa là nó ấm, khi mà nó ra thì cái xung quanh cái nhiệt độ Ấm mà rồi You see it mist. Bây giờ cô nói gì Nguyễn ơi, đây là dụng cụ của Mỹ, cấp cứu của Mỹ thì ok quá tốt. Còn với điều kiện Việt Nam ông dùng kim to như thế ông làm sao đâm vào mấy phân mà làm sao phát hiện? Tôi muốn hỏi chỗ đó. Thôi sao biết hơi? Có những kim nó không có trong cấp cứu mà không phải chỉ là cái kim nào, có những cái kim mà kim to cũng được. Bóng vô thật ra giờ phải lý nha, tình thực tế là Việt Nam là đi cua. So his chest cavity is like this. This is his chest cavity. His chest cavity is like this big. So as long as I go in at a 90-degree angle and I feel it go through into the chest cavity, there's two things. I can while I'm inserted, I can be down here. I can insert it. nghe I can insert it while I'm inserted. I can like listen for it. Hoàn toàn cảm giác. But there's also another trick. Cảm giác không có chuẩn, đúng không? Đúng rồi. Bảo vệ bật đỡ bóng No, we just we put it all the way in because it's gonna go in the chest. Năm xưa Con gì cho chuẩn nghe không kéo chuẩn nó tôi nói bậy đó. Cái này là cái kim mà không phải kim của Mỹ, kim của Việt Nam. Do không có đủ chuẩn để mà thấy khí. Trong từng tình huống cụ thể ở các địa phương nghèo thì tôi có thể dùng những cái kim to thế này. So in a particular situation in Vietnamese, we could use those big needle like that. Vì vậy khi mình chọc á, thế nào cho nó đủ vào để nó có thể có khí ra. So how is the appropriate depth of the needle? Is that to see the air out of the lung? Thường người ta trừ cái độ dày của cơ đồng của cái cơ ngực của ta, cộng với cái lên da sườn thì trừ đó xong thì tới cái đó là tới một phổi thì tầm khoảng là nếu mà tính từ đây vào thì tầm nó khoảng từ 2 đến 3 phân chỉ số. He said that he will
cô sẽ có lộn tức là độ dày của cơ độ ngực, dày xong mở của cơ ngực và cơ dây sườn và tới người cái đó tùy người chứ sao. còn thế này thì vậy thì khi nào á làm thế nào để biết khí này ra thì thường trong y tế thiếu gì ra đây mình cắt cái đốt ngón tay mình cột đây đấy là phun đơn thở khí ra và sẽ là cái khí. Ok, đo chuẩn đúng không? If you find the layer, visual layer, the chest visual layer, and the intercostal visual, and it's about 2 centimeters, and we will use a glove here, and when you go to the air will out, and we will see the visual of the glove will Các cái ngón tay, các cái ngón này còn cái ví dụ nha ở bên đây cái con tay cái này nói đúng thì mình đừng nói cho cô lắm khi là mình nhìn nó chỉ cần một cái gì thôi vậy mình ok không nó không đủ áp lực nó không đủ cái hơi áp lực nó nhẹ áp lực cô muốn phải chỉ là đỡ cái vì bóng thôi nó mờ là canh cái bóng lên đỡ mờ hôm nay đây rồi thật ký đâu mà thổi ra mà Đúng. So, với điều kiện bạn có I'll share another one. có lợi cho bọn đó bây giờ lấy cái bên kia thử qua nha nước cũng được nước Việt Nam cũng được. So, another way is you fill this with water. Nhưng mà thổi kèn ha thổi đủ So if you have water in here and you insert it, bubbles will come up. Yes, this way is good too. I like this way. nói cái này là chúng tôi cũng thường làm Yeah, that's awesome. Tell them good stuff. rồi với thêm nữa bây giờ được rồi á giờ cái tràng khí này giờ tôi muốn ông giải quyết cái mảng sườn di động á cái đó thường á sườn gãy để trong nó không đi. So all are good ways. But I go back to like being in an emergency situation. I trust my skills. I trust my ability to be able to stick that needle in the right spot. But if you need assistance in doing it, those are great techniques. But in an emergency situation, I usually just put the needle in and move on. So immediately, as soon as you stick that needle in that patient, you'll immediately his breathing will get better, and his chest will start filling up with air. He'll start being able to breathe better immediately. Khi mà mình đưa cái kim đặt kim vào cơ thể của bệnh nhân thì bệnh nhân đây là nó sẽ có cái thở tốt hơn. đúng rồi It's fast. Once that air starts coming out, my patient will show me that it's in the right spot. Và rất là nhanh thì mình nhìn bệnh nhân mình có thể đánh giá là mình đặt kim đúng hay sai. So the needle is just a small intervention. He really needs a chest tube as a definitive treatment. He needs a chest tube. So the needle will only
is temporary. It only lasts for a little bit. Tức là cái chặt kim đó thì là tạm thời thôi, sau đó mình sẽ dùng cái ống ngưỡng ngực, ống thương ngực. It doesn't fix the problem forever, right? Cho nên cái kim nó không phải là cái điều trị của cái giảm điều trị dài lâu. Đây là tạm thời thôi. Nhưng bây giờ mình dùng cái Soca thế này. Dạ. Soca là cái đầu khí à. Cái ống. Cái Soca. Soca để Cái ống tâm một ngực. Dạ đúng rồi, cái phía đó là cái ống. Không có cái đó. So, what he needs is a chest tube. It's a chest tube. Đây là ống thương ngực hay là It's our chest tube kits we carry in our bags. Soca là nói luôn. We call it Soca in Việt Nam. So that would go in the fifth intercostal space on the side. We'd actually put a chest tube in. Đúng rồi, catheter. Thoracic catheter. Đúng rồi. Không được xong dùng cái catheter rồi. Đây, đó. Không làm. So yeah, I'd actually put a chest tube as definitive treatment. Once we got him stabilized, and if we had to hold on to him for like 24, 48 hours, my next step would be putting a chest tube in this patient. Khi mà bệnh nhân ổn định rồi thì sẽ nghĩ tới cái đặc điểm của lực cho bệnh nhân. Say if transportation, like if nobody could come, or we couldn't evac my patient out, and I kept having to put needles in his chest, I'm just gonna go to a chest tube. Cái này là nó làm tại hiện trường luôn chứ. Không, tôi sẽ có là Yes. Okay. Tại vì cái bước sau cái bước Sometimes, not. It all depends. Not like out in the field. Once we get him to the casualty collection point, and we don't have transportation or evacuation coming for like 24 to 48 hours, that's when I'll start going into these definitive treatments. It depends. If the transport time is long, like 24 hours or 48 hours. Cái hình trực tiếp lên mạng là sao? Được đó gì? Tóc quá. Collection point? Yes. Tức là mình sẽ là cái cấp cứu cho bệnh nhân tại hiện trường hoặc là tại điểm tập đến, đó là tùy theo cái phương tiện giao thông mà mình có thể thực hiện cho bệnh nhân. Ví dụ nó cái mình đang không có đủ những phương tiện giao thông thì mình sẽ xử lý tại hiện trường. So these are just some of the things we carry with us, like in case we're out in an area where we don't have transportation to evac our patients. Đây là mình sẽ là tại hiện trường nếu mà mình không có xe cứu thương thì Thì mình xử lý cái mình dùng cái này mình đặt ở đấy đó, trong trường hợp là nếu mà xe trong có điều kiện xe phường vận chuyển lâu trong họ nói là 24, 6, 40, 24 lâu, 24, 48 giờ mình có mình làm trực tiếp luôn. Còn nếu mà vận chuyển được thì mình lên trên thuyền trên họ làm cho an toàn. Thủ tục này thủ tục khó được. Dạ đúng rồi. Cái người chuyên môn về phẫu thuật làm được. Chứ còn ở đây như Việt Nam là không được. Đúng rồi. So back to our March algorithm. So we did massive hemorrhage, we did airway, and we just did breathing. Chảy máu thứ hai là chúng ta là kiểm tra được đường thở, và thứ ba là bây giờ là đến cái hô hấp của bệnh nhân. Rồi, cho tôi nói luôn một cái chuyện này. Trong cái cấp cứu ở Việt Nam á, ông nói là hoàn toàn chuẩn của Mỹ. Ông nói thế là đúng là hoàn toàn chuẩn của Mỹ. Nhưng mà ông nói trong cái thực trạng của Việt Nam nó khó hơn. Vậy thì tôi có đề xuất cái giải pháp thế này, ông thấy ok không? Ông có một cái catheter lúc nãy. Cái bây giờ cái catheter không, cái này thoracic catheter này. Cái đi làm Và thì cái này dẫn lưu ra, tức là có cái hệ thống, có cái hệ thống ống xuống. Tức là bây giờ nếu mà trong phòng, ví dụ trong phòng bệnh nhân mà để 5-7 tiếng, 10 tiếng không mà chịu được, mà chúng ta không thể làm chịu phẫu thuật được, làm cái như ống á, bởi vì các bác sĩ phẫu thuật nó mới làm, bởi vì làm đâm vô cái răng sườn mở ra rồi qua cái răng sườn, không khéo nó chảy máu cái động mạch răng sườn cũng nguy hiểm lắm, cái đó khó.
Và thì bây giờ có một cách là họ có cái kim to hơn không, vẫn ông dùng, ông vẫn cho cái catheter vào nối cái này ra một cái hệ thống không khí mà có nước, tức là bình đó. Thì cái đó có thể nhiều hơn làm rất là được trong cấp cứu, thường Việt Nam ta làm vậy. Thì theo ông là như thế nào để giảm áp cái vấn đề khí là khí hậu không? Cô có hiểu được chuyện đó không? Ở Việt Nam là đúng rồi, cái này quá chuẩn mà. Cái này mà không chia to hơn rồi đối ra là ok. Thì cái đó thì các chiến quyền sẽ only apply for US. The US in Vietnam, he shared his experience. We use a catheter, and then we use a tube, a plastic tube, and we and we connect with a water bottle. Yes. Yeah. Yeah, we're just showing you some of the things that we can. Anh em ơi hả? Yeah, they asked about it. They seen it. Yes, absolutely. All right, so the next step we're going to is circulation. So MARC, the C is for circulation. Tiếp theo họ sẽ đi qua tuần hoàn, thì có nghĩa là qua các bước là chữ M, A, B, C.